Xin chào các bạn, trong video hôm nay, Mèo Cuộc Sống sẽ cung cấp thêm những thông tin về rắn cạp nông cho mọi người cùng biết chi tiết và rõ nét hơn về loài rắn này. Như các bạn đã biết, trong họ nhà rắn sẽ bao gồm rất nhiều loại rắn khác nhau, nhưng nhìn chung thì chúng được xếp vào hai loại, đó là rắn có nọc độc và rắn không có nọc độc. Đối với loài rắn không có nọc độc thì chúng cũng bao gồm rất nhiều loài khác nhau, có thể kể ra một số loài như rắn ráo, rắn hổ ngựa, rắn hổ vẹn, rắn hổ hành vân vân. Những loài rắn này và bao gồm thêm một số loài rắn khác nữa, nhìn bề ngoài trong số chúng có một số loài hình dạng có vẻ rất hung dữ, nhưng hầu như chúng đều vô hại đối với con người chúng ta. Nhưng bên cạnh đó, đối với loại rắn có nọc độc có thể kể ra như rắn hổ chúa, rắn lục đuôi đỏ, rắn hổ đất, rắn cạp nông. Trong họ nhà rắn có nọc độc có một số loài nhìn bề ngoài có vẻ trông rất hiền, nhưng chúng cực kỳ nguy hiểm đối với con người chúng ta, điển hình là loài rắn cạp nông. Gần đây, chúng ta đã nghe rất nhiều những câu chuyện về những nạn nhân không may mắn bị rắn cạp nông cắn chết, và điển hình gần đây nhất là câu chuyện của một cô gái ở Nghệ An, không may trong lúc đang ngủ đã bị một con rắn cạp nha bò vào chăn cắn và tử vong sau nhiều ngày điều trị tại bệnh viện. Rắn cạp nha là một loài rắn có nọc độc, nó cũng là một trong số họ hàng nhà rắn cạp nông. Chúng chỉ khác nhau ở màu sắc trên thân, nhưng độc tố thì hầu như ngang nhau. Vậy rắn cạp nông là loài rắn như thế nào mà lại nguy hiểm như vậy? Sau đây chúng ta cùng đi sâu tìm hiểu nhé. Rắn cạp nông còn có tên gọi khác theo tiếng địa phương là rắn mai gầm. Những bạn nào sống ở thành thị thì chắc hẳn rất nhiều bạn chỉ nghe tên chứ chưa được tận mắt gặp loài rắn này, vì chúng hầu như rất hiếm gặp ở những nơi thành thị. Tuy vậy, chúng ta hãy bỏ thêm chút thời gian để tìm hiểu đôi nét về chúng, để hiểu thêm về loài rắn này nhé. Biết đâu vào một ngày đẹp trời nào đó, chúng ta đi du lịch cùng với gia đình mình hay những người bạn của mình đến những vùng nông thôn ngoại thành phố và vô tình chúng ta gặp gỡ chúng, thì vẫn có những kiến thức trong mình để phòng tránh nhé. Rắn cạp nong, hay còn gọi rắn đen vàng, rắn ăn tàn, tụ cáp đồng theo tiếng dân tộc Tây, và còn rất nhiều tên gọi theo nhiều địa phương khác nhau. Dưới quê mình thì hay gọi chúng là rắn mái gầm. Nó là một loài rắn cạp nha sinh sống ở Ấn Độ, Bangladesh, Nam Trung Quốc và Đông Nam Á. Nó là loài dài nhất trong chi cạp nha. Loài rắn cạp nong này có mặt ở toàn bộ tiểu vùng Ấn Độ, Trung Quốc, bán đảo Malaysia và quần đảo và Nam Trung Quốc, có cả Việt Nam chúng ta. Rắn cạp nong thường sinh sống ở nhiều loại môi trường sống, từ núi đất, rừng thưa, chằm cỏ, ven khe suối, nương rẫy. Chúng sinh sống trong gò mối và hang của động vật gặm nhấm, trong hốc cây, hẻm đá. Rắn cạp nong sống đơn lẻ, tiếc hoạt động một mình. Ban ngày chúng quần mình trong các hang, đám cỏ và thường rất chậm chạp. Loài rắn này ban ngày hầu như chúng rất hiền. Chúng thường được thấy khi trời mưa và bò ra ngoài vào ban đêm. Ban đêm rắn hoạt động và đi kiếm ăn ở bờ ruộng gần rừng, ven khe suối, vũng nước. Cạp nong không săn đuổi mồi mà chúng thường nằm chờ cho con mồi đi qua. Chúng bơi giỏi và thường bò theo ánh lửa. Rắn cạp nong rất yêu ánh sáng, có nghĩa là vào ban đêm. Chúng thường hay đi theo những ánh đèn, nên vào ban đêm, khi chúng ta đi ra đồng hay lội nước mà có mang theo đèn pin, thì đó là ánh sáng để chúng đi theo. Nên thường những người vào ban đêm hay đi ra đồng mà bị rắn này cắn, thì đó là do chúng đi theo ánh đèn và vô tình cắn chúng ta. Vì thường loài rắn này rất ít khi chủ động tấn công con người, ngoại trừ những trường hợp đào hang bắt, giẫm phải chúng hoặc là phá rối nơi ở của chúng. Nên vào ban đêm các bạn nào hay đi ra đồng đi soi bắt ếch hay bắt cá thì chúng ta nên đi cao để tránh bị rắn này cắn nhé. Thức ăn chủ yếu của rắn cạp nong là những con rắn khác, nhưng đôi khi chúng cũng ăn cá, ếch, trứng rắn và chuột. Tính ra rắn cạp nong cũng ăn thịt đồng loại giống rắn hổ chúa đấy các bạn. Hầu như tất cả các loài thuộc chi rắn cạp nong này đều kiếm ăn về đêm. Ban ngày chúng khá hiền lành, nhưng trở nên hung dữ hơn về đêm. Tuy nhiên, nói chung chúng khá nhút nhát và thông thường hay ẩn giấu đầu của chúng trong phần thân, được cuộn tròn lại để tự vệ. Trong tư thế như vậy, đôi khi chúng sẽ quất đuôi như một dạng của sự tiêu khiển và cảnh báo dành cho kẻ xâm phạm. Các loài rắn trọng họ cạp nong này thường có chiều dài khoảng 1 đến 1,5 mét, mặc dù có cá thể dài tới 2 mét đã được quan sát thấy. Đặc điểm dễ nhận biết nhất về họ nhà rắn này là phần lớn các loài rắn này có lớp vảy trơn và bóng, được sắp xếp thành các khoang đậm màu, bao gồm các khoang đen và khoang màu sáng xen kẽ. Điều này giúp chúng ngụy trang khá tốt tại môi trường sinh sống của chúng. Tại các đồng cỏ và các cánh rừng có nhiều bụi rậm, các vảy dọc theo sống lưng có hình lục giác, đầu thon mảnh và các mắt có con ngươi tròn. Chúng có tiết diện ngang hình tam giác và phẳng ở phần lưng hông, đuôi hẹp dần thành điểm nhọn. Nọc độc. Các loài trong chi rắn cạp nong có nọc độc với độc tính đối với hệ thần kinh, có hiệu lực cao hơn nhiều lần so với nọc rắn hổ mang. Cú cắn của chúng rất nguy hiểm và gây ra trụy hệ hô hấp đối với nạn nhân. Trước khi có thuốc chữa rắn cắn có tác dụng được điều chế ra, thì tỷ lệ tử vong của nạn nhân lên tới 75%. Nhất là khi chúng ta không may bị loài này cắn mà không được cứu chữa kịp thời, thì khả năng đi đoàn viên với tổ tiên là rất cao. Vì các vết cắn của chúng ít khi sưng hay đau nhiều. Điều này gây hiểu nhầm cho một số người không nhận ra được nó là rắn gì, hoặc cũng có một số trường hợp nạn nhân bị rắn cắn ở những bụi rậm mà không kịp thời nhìn thấy chúng, nên cứ tạm nghĩ là không sao. Nạn nhân có thể nhận được cấp cứu quá trễ sau khi triệu chứng tê liệt thần kinh đã bộc phát, lúc đó thì đã quá muộn.
Và một điều may mắn là loài rắn này chúng rất ít khi hung hãn và chủ động tấn công con người, nên các bạn nào ở nông thôn hay rừng núi, vào ban đêm chúng ta hãy hạn chế đi ra ngoài để tránh gặp phiền phức với chúng nhé. Và cuối cùng, nhìn chung, nọc độc của rắn cạp nông được xếp vào hàng nhất nhì trong họ nhà rắn độc, nhưng bù lại chúng là loài rắn tương đối hiền, không chủ động và ít khi tấn công con người. Nếu một ngày đẹp trời, bạn vô tình bắt gặp chúng trên đường đi của mình, thì hãy đường ai nấy đi các bạn nhé. Tôi không đụng đến bạn và bạn cũng sẽ không đụng đến tôi, vì đa số tất cả các loài rắn đều rất nhút nhát khi chạm trán với con người, ngoại trừ những trường hợp chúng ta phá rối nơi ở của chúng. Để tự vệ, chúng sẽ phản đòn lại chúng ta thôi. Và thông qua bài viết này, hy vọng những bạn nào chưa biết về loài rắn này thì các bạn sẽ hiểu thêm được chút ít kiến thức về chúng nhé. Sau cùng, Mèo Cuộc Sống xin được cảm ơn các bạn đã bớt chút thời gian xem video của mình. Nếu các bạn có thêm kiến thức về loài rắn này thì hãy comment bên dưới để mọi người cùng biết. Nếu thấy video hay và bổ ích thì đừng quên like và đăng ký kênh để nhận thêm nhiều video mới hơn. Xin chào và hẹn gặp lại.